Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là bản tin tổng hợp chăn nuôi quốc tế. Theo Bloomberg, Trung Quốc đang chiến đấu với sự bùng phát trở lại của dịch tả heo châu Phi. Căn bệnh đã gây ra cái chết của gần một nửa đàn heo các nước. Trong bối cảnh nhu cầu thịt heo đang phục hồi, những rủi ro về nguồn cung suy giảm có thể càng đẩy giá của mặt hàng này tăng cao. Trước đó, những đợt bùng phát mới được báo cáo ở nhiều vùng khác nhau tại Trung Quốc vào mùa đông. Căn bệnh này rất dễ lây lan và có thể dẫn đến thiệt hại về đàn heo cùng với những thiệt hại nghiêm trọng về kinh tế. Trong báo cáo mới đây, ngân hàng Rabobank dự báo làn sóng dịch bệnh mới sẽ làm giảm công suất sản xuất và đẩy giá thịt heo tăng trong quý 2. Tại Thái Lan, giá heo hơi tuần qua của Thái Lan tiếp tục giữ mức ổn định. Mặt bằng giá heo hơi tại Thái Lan gần như không có điều chỉnh trong suốt tuần qua, trong khi tiêu thụ heo có chiều hướng cải thiện hơn trong dịp Tết truyền thống trong bối cảnh nguồn cung heo dồi dào hơn. Do đó, giá heo tại Thái Lan bình quân tuần này vẫn giữ mức ổn định ở mức 86 baht trên kg, tương đương 60.000 đồng trên kg. Tương tự như Thái Lan, tại Lào và Campuchia, giá heo cũng ít biến động. Tại Campuchia, mặt bằng giá heo vẫn duy trì ở ngưỡng cao, tương đương 8.600 đến 8.800 rian trên kg, tương đương mức 50 đến 51.000 đồng trên kg, nhờ sự tiêu thụ khá hơn trong dịp Tết truyền thống của nước này. Tại Lào, giá heo hơi cũng không có nhiều biến động, dao động quanh mức 40 đến 48.000 kíp trên kg, tương đương 55 đến 56.000 đồng trên kg. Cúm gia cầm khiến nhà hàng Nhật Bản đứng trước áp lực về giá. Nhật Bản mới đây đã phải tiêu hủy 16 triệu con gia cầm mắc virus cúm. Trong số này, gà đẻ trứng chiếm hơn 90%. Điều này dẫn đến tình trạng thiếu hụt nguồn cung trứng trầm trọng, đẩy giá trứng tăng cao nhất trong 30 năm. Đây đã trở thành một vấn đề nghiêm trọng, trong khi trứng lại là một nguyên liệu chính trong ẩm thực của Nhật Bản, bao gồm từ món trứng cuộn cho đến món trứng ốp la và trứng lòng đào đặt trên mì ramen. Tình trạng thiếu hụt nguồn cung trứng trầm trọng đã đẩy giá trứng Nhật Bản tăng cao nhất trong 30 năm. Tình trạng này đã gây lo ngại cho người tiêu dùng và nhà cung cấp địa phương vì trứng thường là một trong những mặt hàng thực phẩm có giá ổn định nhất của Nhật Bản. Bỉ giảm sử dụng kháng sinh trong thức ăn chăn nuôi đến 84%. Hiệp hội Thức ăn chăn nuôi của Bỉ đã thành lập trung tâm chuyên môn về tiêu thụ và kháng sinh ở động vật. Theo kế hoạch đầu tiên của trung tâm, kế hoạch tầm nhìn 2020, ngành thức ăn chăn nuôi phải giảm một nửa sản lượng thức ăn chăn nuôi có chứa kháng sinh vào cuối năm 2017 so với năm 2011. Mục tiêu này rất dễ dàng đạt được. Kế hoạch thứ hai, kế hoạch tầm nhìn năm 2024, quy định rằng mức giảm sẽ tăng lên 75% vào năm 2024, nhưng ngành thức ăn chăn nuôi của Bỉ đã giảm việc sử dụng kháng sinh trong thức ăn có chứa thuốc xuống 84% vào năm 2022 so với năm 2011, do đó đã vượt mục tiêu của ngành là giảm 75% vào năm 2024. Và tiếp theo sau đây, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin chăn nuôi tổng hợp trong nước tuần qua. Thị trường heo hơi trong nước. Tại miền Bắc, đối lập với giao dịch đi ngang hoặc giảm nhẹ trong những ngày cuối tuần trước, giá heo đảo chiều tăng khá trong tuần qua, mức tăng từ 1 đến 3.000 đồng trên kg. Theo đó, giao dịch chung toàn miền chững lại trong nửa cuối tuần trước, nên heo dân có xu hướng đẩy ra bán nhiều hơn với giá quanh mức 48.000 đồng trên kg. Điều này khiến thương lái chuyển sang bắt heo dân nhiều hơn, nên một số công ty cũng điều chỉnh giá giảm về mức 48 đến 49.000 đồng trên kg. Tuy nhiên, từ giữa cho tới cận tuần này, do động thái của miền Trung đưa ra Bắc giảm lại, cộng với biểu heo từ hầu hết các công ty lớn nhỏ đều phổ biến dưới mức 110 kg trên con, cùng với lực cấp và cột gó lại, đẩy giá heo miền Bắc tiếp tục nhích lên. Tính tới ngày cận cuối tuần, giá heo hơi miền Bắc phổ biến quanh mức 50 đến 51.000 đồng trên kg. Mức trên 51.000 đồng kg cũng có giao dịch với heo công ty và heo ngon. Không sôi động như thị trường miền Bắc, giá heo hơi miền Trung ít biến động khi thị trường thiếu đi lực của phía cầu tiêu thụ. Tại Nam miền Trung, biểu heo của các công ty gọn ký nên mặt bằng giá chung bắt đầu nhích lên kể từ cuối tuần trước. Cùng thời điểm này, giá heo lên xe từ Nam miền Trung đóng vào miền Nam tiêu thụ quanh mức 48.000 đồng trên kg. Tuy nhiên, do tiêu thụ của miền Nam vẫn ở trạng thái yếu nên lưu chuyển heo cũng không mấy sôi động. Tại miền Nam, nếu như ở nửa đầu tuần, thị trường duy trì nhịp giao dịch ổn định với mức giá tương đương với mức ở cuối tuần trước, thì sang nửa cuối tuần này, bắt theo nhịp xu hướng chung, giá heo khu vực này cũng ghi nhận diễn biến lên với mức phổ biến quanh mức 49 đến 52.000 đồng trên kg. Tin tức chăn nuôi nổi bật trong tuần. Việt Nam, Hoa Kỳ thúc đẩy hợp tác khoa học kỹ thuật trong nông nghiệp.
Sáng ngày 18 tháng 4, Bộ trưởng Lê Minh Hoan hội đàm với Bộ trưởng Nông nghiệp Hoa Kỳ Thomas J. Vilsack về thúc đẩy hợp tác khoa học kỹ thuật và thương mại nông lâm sản. Bộ trưởng Lê Minh Hoan gửi lời cảm ơn tới Hoa Kỳ nói chung và Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ nói riêng về các dự án hỗ trợ kỹ thuật đối với ngành nông nghiệp Việt Nam trong thời gian qua, từ đó giúp tăng cường năng lực cho các cơ quan kỹ thuật của Việt Nam. Theo Bộ trưởng, việc công bố kết quả nghiên cứu sản xuất thành công vaccine phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi ASF là một trong những minh chứng sôi động nhất cho thấy sự hợp tác khoa học kỹ thuật hiệu quả giữa các nhà khoa học Hoa Kỳ và Việt Nam. Bộ trưởng cũng cho biết, tại sự kiện COP27 vừa qua, Việt Nam kiến nghị thúc đẩy hợp tác về sự phát triển bền vững, tăng trưởng xanh, nông nghiệp carbon thấp, ứng phó với biến đổi khí hậu, phục hồi và phát triển rừng và bảo tồn đa dạng sinh học. Cùng với đó là cam kết phát triển ít phát thải, đưa mức phát thải dòng về không vào năm 2050. Về phía Hoa Kỳ, Bộ trưởng Nông nghiệp Hoa Kỳ Thomas J. Vilsack đánh giá cao quan hệ đối tác giữa hai nước. Phía Hoa Kỳ cam kết cung cấp hỗ trợ kỹ thuật, đào tạo năng lực cho Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp. Đồng Nai tổng kiểm tra môi trường gần 10.000 cơ sở chăn nuôi. Chiều ngày 17 tháng 4, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, trong thời gian từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 15 tháng 7, các ngành chức năng sẽ tiến hành đợt tổng kiểm tra việc chấp hành pháp luật và bảo vệ môi trường với gần 10.000 cơ sở chăn nuôi trên địa bàn. Theo đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai chủ trì phối hợp với các sở, ngành liên quan và Ủy ban Nhân dân 11 huyện, thành phố sẽ tiến hành kiểm tra định kỳ và đột xuất việc chấp hành các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường đối với 9.832 cơ sở chăn nuôi gia súc, gia cầm trên địa bàn. Mục đích của đợt kiểm tra nhằm xử lý dứt điểm tình trạng ô nhiễm môi trường trong chăn nuôi, góp phần phục hồi các khu vực bị ảnh hưởng do hoạt động chăn nuôi gây ra. Đồng thời, hướng dẫn các cơ sở chăn nuôi thực hiện đúng quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường, tạo sự phát triển bền vững. Qua kiểm tra góp phần nâng cao vai trò, trách nhiệm cơ quan quản lý nhà nước đối với công tác bảo vệ môi trường trong chăn nuôi. Độc đáo máy xử lý phân gà bằng năng lượng sinh học. Phân viện Cơ điện Nông nghiệp và Công nghệ sau thu hoạch đã nghiên cứu chế tạo thành công máy ủ phân gà dạng bồn đứng năng suất 2 mét khối trên ngày. Thạc sĩ Đào Vĩnh Hưng, chủ nhiệm đề tài nghiên cứu này cho biết, máy ủ phân gà được thiết kế sử dụng nguyên lý lên men tự nhiên theo phương thức thẳng đứng. Máy ủ chỉ sử dụng phân gà tươi nguyên chất, không cần dùng thêm men vi sinh và phụ phẩm. Cũng theo lời đại diện Phân viện Cơ điện Nông nghiệp và Công nghệ sau thu hoạch, thì máy ủ phân gà có 2 ưu điểm về môi trường và kinh tế. Đã xử lý môi trường ngay trong khuôn viên trang trại, đảm bảo vệ sinh môi trường và an toàn dịch bệnh, giúp nâng cao chất lượng của phân hữu cơ từ phân gà. Máy cực kỳ tiết kiệm năng lượng và thân thiện với môi trường, sử dụng 80% là năng lượng sinh học, sinh ra từ quá trình lên men tự nhiên bên trong máy ủ và 20% còn lại là năng lượng mặt trời. Nguồn khí thải cũng được xử lý khử mùi, giúp an toàn cho môi trường. Và phân gà sau khi xử lý thành phẩm đạt tiêu chuẩn của phân hữu cơ và phân hữu cơ vi sinh theo quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Zapfa Việt Nam hỗ trợ người chăn nuôi tái đàn. Công ty trách nhiệm hữu hạn Zapfa Confit Việt Nam triển khai chương trình khuyến mãi mua 10 con heo giống tặng 2 con nhằm hỗ trợ nông dân chăn nuôi tái sản xuất, tăng đàn vật nuôi trong giai đoạn khó khăn. Heo tặng là heo cùng chủng loại với heo đã mua, áp dụng cho khách hàng thuộc nhà máy Bình Định, Bình Thuận, Bình Phước và Long An từ ngày 1 tháng 4 đến khi hết số lượng khuyến mãi. Tổng số heo trong chương trình là 3.000 con cai sữa có trọng lượng trung bình 6 đến 7 kg trên con và 6.000 con có trọng lượng hơn 10 kg trên con. Khoa chăn nuôi thú y, Trường Đại học Nông lâm Thái Nguyên, cơ sở đầu tiên tại Việt Nam đưa ngành thú cưng vào chương trình giảng dạy. Nhằm đáp ứng nhu cầu của xã hội về nhân lực, Trường Đại học Nông lâm Thái Nguyên chính thức đưa chương trình đào tạo bác sĩ thú y chuyên ngành thú cưng vào giảng dạy. Đây cũng là cơ sở đào tạo đầu tiên tại Việt Nam trong hệ thống các trường chăn nuôi thú y tại Việt Nam đưa chuyên ngành này vào khung chương trình. Vị trí việc làm sau khi tốt nghiệp. Sau khi tốt nghiệp, người học có thể có khả năng đảm nhiệm công tác quản lý và điều hành, cán bộ nghiên cứu, cán bộ kỹ thuật tại các phòng khám thú y, dịch vụ thú y, bệnh viện thú y, các hiệp hội, tổ chức, trạm cứu hộ liên quan đến lĩnh vực thú y, thú cưng, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực thú y, thú cưng, các cơ quan hành chính sự nghiệp từ cấp xã, cấp phường trở lên, các cơ sở giáo dục đào tạo, trung tâm dạy nghề, trường trung học chuyên nghiệp, cao đẳng, đại học có liên quan tới ngành thú y, chuyên ngành thú cưng. Thời gian đào tạo là 5 năm. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của chúng tôi ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở chương trình tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!